Xin chào mọi người. Trong nội dung bài học ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để đưa các chiến dịch ở một tài khoản này sang những tài khoản khác. Chúng ta sẽ cần sử dụng kỹ thuật này khi nào? Thì thỉnh thoảng đôi khi bạn gặp trục trặc về vấn đề thanh toán. Trong thẻ có tiền nhưng mà Facebook vẫn không chịu ăn tiền cho mình, đúng không? Mặc dù là hay là đôi khi chẳng may mình chưa kịp nạp tiền vào thẻ nên tài khoản quảng cáo bị dừng mà chiến dịch, trong khi đấy các campaign các thứ đang rất là ngon nghẻ, đúng không? Đấy. Thì mình mà sang các tài khoản khác mình lại set lại từ đầu thì nó rất là mất công và đôi khi còn không chuẩn nữa. Đấy. Hoặc chỉ đơn giản là gì, bạn đang chạy trên một tài khoản thấy rất là ngon và bạn muốn scale lên thì bạn chạy trên nhiều tài khoản khác. Đấy. Thì bạn cũng sẽ cần dùng đến kỹ thuật này. Facebook cung cấp cho chúng ta một cái công cụ rất là mạnh mẽ, đấy là công cụ xuất và nhập ở đây. Đấy. Với công cụ xuất và nhập này các bạn hoàn toàn có thể đưa cả hàng trăm thậm chí hàng nghìn chiến dịch sang các tài khoản khác nhau mà không cần phải mất quá nhiều công sức, chỉ đơn giản là một vài thao tác và xuất nhập thôi. Thì trong nội dung cái bài học ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cái phương pháp đó. Các bạn sẽ có hai cách để xuất và nhập, thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cả hai luôn. Rồi ở đây mình thấy giả sử mình muốn xuất 3 chiến dịch này sang tài khoản khác đi để chạy tiếp, đúng không? Vì tài khoản này đang bị treo thanh toán đấy, xám đèn đi này. Đấy, tài khoản quảng cáo có xu hướng cần thanh toán. Đấy. Thì bây giờ mình sẽ tích chọn vào 3 chiến dịch này. Hoặc nếu như các bạn chỉ muốn xuất những cái nhóm quảng cáo mà nó hiệu quả nhất trong 3 chiến dịch này thôi, thì cũng vào đây các bạn tích xem. Đấy, đúng không? Này sẽ có những nhóm hay, những nhóm dở. Đấy, thì mình sẽ xem những nhóm nào tốt thì mình giữ, nhóm nào mình không tốt mình bỏ, mình không xuất đi. Đấy, thì ở đây mình thấy CPC trung bình tầm 1.000, đúng không? Những cái nào mà nó đắt hẳn lên như kiểu cái 1.500 này, 1.600 này, 1.700 này thì mình bỏ. Đấy, còn những cái mà tầm dưới 1.500 là mình vẫn giữ được, đúng không? Đấy, thế thì mình sẽ tích. Mình sẽ tích vào đây, tích hết và mình sẽ chọn bỏ ra này đi. Thằng này là 1 này, này là 2 này. Đấy. Này là 3. Rồi, ok. Đấy, còn lại mình sẽ giữ. Giờ mình vào đây và mình chọn nội dung xuất và mình tích vào phần đã chọn thay vì tất cả. Đấy, những cái mình đã tích chọn đây. Đấy. Bấm đã chọn, nó sẽ export ra một cái file. Mình mở file này ra. Đó. Thì cái file Excel này các bạn thấy là gì? Trong file Excel này có rất nhiều trường thông tin. Đấy. Dừng các loại thông số, thông tin luôn, đúng không? Thì ở đây mình lưu ý thứ nhất là các bạn không cần bận tâm nhiều, chỉ cần bận tâm cái đầu tiên là campaign ID. Mình bôi màu và các bạn đỡ quên. Campaign ID cái đầu tiên. Cái tiếp theo là cái Asset ID. Asset ID này. Đấy, và cái sau cùng là Add ID. Có một biến nữa các bạn cần bận tâm, đấy là biến thời gian. Đấy. Đấy. Biến thời gian ở đây. Đấy. Nếu các bạn chạy trọn đời thì các bạn phải để yên biến thời gian, vì nó có thời gian bắt đầu và thời gian kết thúc. Đấy. Các bạn cũng sẽ bận tâm đến hai biến này cho mình. Đấy. Thì tất cả những chỗ mình vừa bôi ấy, thì các bạn sẽ chỉ lại giữ cho mình dòng thứ nhất thôi nhé, dòng số 1. Còn tất cả những dòng ở dưới
các bạn sẽ xóa đi. Đấy. Rồi xong xuôi. Đó, sau khi các bạn đã xóa đi xong xuôi rồi thì các bạn sẽ lưu cái file này lại. Đấy. Các bạn có thể lưu dưới dạng là CSV hoặc các bạn có thể lưu dưới dạng là file txt. Campaign backup. Đấy. Các bạn lưu lượng txt, CSV đều được. Rồi, sau đó chúng ta quay trở lại với cả giao diện trình quản lý quảng cáo. Chúng ta chuyển sang một tài khoản khác. Tài khoản này thì chưa bị treo thanh toán, vẫn đang chạy bình thường, đúng không? Và việc của chúng ta là gì? Các bạn sẽ vào phần xuất và nhập. Lúc này các bạn chọn nội dung nhập, quảng cáo, sau đó chọn file. Lúc này các bạn sẽ chọn tất cả tệp tin. Đấy, thì các bạn sẽ ra được cái file campaign backup này. Sau đó nhập vào. Đấy, nhập thành công. Giờ bạn sẽ kiểm tra bạn đã nhập thành công 3 chiến dịch, 6 nhóm quảng cáo và 6 quảng cáo. Đấy. Sau khi nhập xong thì chiến dịch nó hiện ra ở đây theo đúng các thông tin mà các bạn lựa chọn, đúng không? Bây giờ việc của chúng ta là gì? Bởi vì thời gian bắt đầu và kết thúc đã thay đổi rồi. Đấy, nên là mình sẽ vào đây, vào trong các nhóm này, tích chọn 3 nhóm, 3 chiến dịch này đã. Đấy, giờ mình sẽ vào đây, mình làm gì? Mình làm một thao tác để là thay đổi lại ngày bắt đầu và kết thúc. Đấy. Ngày kết thúc 21 đi. Giờ 23 giờ. Cho hẳn 5-9 phút cho cẩn thận. Đấy, để hết ngày. Tên nhóm quảng cáo thì mình cứ điền thay đổi theo đúng nhóm giới tính với tuổi thôi. Rồi. Đấy. Ok. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ ra ngoài, chúng ta chỉnh lại ngân sách cho nó phù hợp. Mình chạy có khoảng 3 ngày thôi. Mỗi ngày mình sẽ chạy tầm 5 triệu. Nên ngân sách cho cái nhóm này nó sẽ là vào 15 triệu trong 3 ngày, đúng không? Đấy. 15 triệu này. Tất nhiên nếu mà bạn không muốn để ngân sách chiến dịch thì bạn sẽ để ngân sách bên trong nhóm, đúng không? Đấy, nhưng ở đây mình chạy ngân sách chiến dịch thì cho tối ưu nhàn. Đấy. Cái này thì mình sẽ chạy 7,5 triệu thôi. Ok. Cái này thì 7,5 triệu thôi.
nhân 3 ngân sách một ngày lên mà. Xong rồi ha. Đấy. Giờ hiện tại đến thay đổi, check lại xem có đúng là 3 chiến dịch 6 nhóm và 6 quảng cáo không. Rồi sẽ lần nữa đối tượng đã chuẩn chưa. Đấy. Ok, mọi thứ có vẻ ổn rồi, chúng ta sẽ bấm thay đổi thôi. Đấy, vậy là xong. Đấy, vậy là xong. Mình đã update lên được xong xuôi những cái chiến dịch từ tài khoản này sang tài khoản khác rồi. Đấy là phương pháp thứ nhất. Còn ở phương pháp thứ hai, thì các bạn sẽ thể làm như sau. Vì những bạn đã quen với công việc này, chúng ta cũng làm tương tự như vừa rồi. Bỏ chọn nhóm vớ vẩn không ngon đi, đúng không? Sau đó mình làm gì? Bấm tùy chỉnh bản xuất. Đấy, thay vì chúng ta xuất ra luôn, chúng ta bấm tùy chỉnh cột. Nhưng ta bỏ cột SID đi. Đấy. Ở phần nhóm quảng cáo mình cũng sẽ chọn hết, nhưng mình sẽ bỏ cái cột Asset ID đi. Đấy, mình sẽ chọn hết như cái cột Asset ID này, bạn thấy không? Và cái cột Time Start, Time Stop là mình bỏ. Đấy. Và chiến dịch thì tương tự mình cũng chọn hết, mình bỏ cái Campaign ID đi. Đấy, lưu lượng giá trị đặt trước mình có thể để nó là Standard Exporting. Rồi áp dụng. Đấy, thì khi bạn mở cái file CSV này ra, khi bạn mở cái file xuất này ra thì bạn cũng sẽ thấy những cái biến số của Campaign ID nó đã được xóa từ trước, đúng không? Thì các bạn sẽ không phải vào các bạn xóa lại nữa. Nói chung khi nào các bạn đã quen với công việc này thì các bạn hãy làm như thế thôi. Còn tốt nhất là lúc mình xuất ra mình cứ xuất đầy đủ, rồi về sau mình check lại cho nó chuẩn. Đấy. Còn về sau các bước cách làm cũng tương tự như vừa rồi chúng ta được xem thôi. Đó. Như vậy thông qua cái hướng dẫn này các bạn đã biết được cái kỹ thuật làm thế nào để mà đưa được các chiến dịch sang các tài khoản khác nhau nhanh chóng. Và nó sẽ giúp ích các bạn rất nhiều trong những trường hợp như mà có tài khoản bị tạm ngưng hoạt động, đang chạy chẳng may tài khoản đã đùng ra chết, hoặc chẳng may tài khoản không thanh toán được, hoặc đơn giản là các bạn muốn scale để mà chạy được các chiến dịch trên nhiều tài khoản cùng lúc để có thể tăng doanh thu được thật nhanh, thì cái kỹ thuật này cũng rất là quan trọng và hữu dụng. Chúc các bạn thành công và hẹn gặp lại các bạn trong những cái bài học tiếp theo.